ơi, đây là món gì vậy ạ? Đây là gỏi tiết gà, Bán thế nào ạ? 8 tệ một phần. Vâng, món này là trực tiếp ăn sống à? Đúng rồi, Wow, liệu ăn có bị tanh không ạ? không đâu, không tánh chút nào hết. Mọi người ở đây đều ăn như thế này à? Ôn cho bọn chị ăn từ nhỏ đến lớn đấy. Siêu cay nhé. Ớt ngũ vị hương, ớt tiêu cay, tỏi, mì chính, Nhìn có vẻ đã mắc ghê. muối, hoa tiêu, giấm, xì dầu. Phải thêm giết cả đấy nhé. Vâng, chị cứ thêm đi ạ. Rau mùi, Tất cả các loại tiết đều trộn được như thế này à? trộn được hết. Còn có tiết ngỗng, tiết vịt, tiết heo. Trộn gỏi lê đan đều ngon hết. Bên chị biết ăn ghê cơ. Em cảm ơn ạ. 8 tệ một bát, các bạn thấy đáng không?